rất tốt thế nhưng thà đừng gặp vui hơn. Em rất tiếc thế nhưng thà làm người cô đơn. Sẽ chẳng phải thốt lên hài hước như lúc này rằng mẹ anh bắt chia tay. Anh cũng rất tốt thế nhưng mình chẳng hợp nhau đâu. Em có chút tiếc nuối khi mình chẳng phải cô dâu. Em sẽ ghé đám cưới anh và nói lời này chúc anh hạnh phúc chỉ một ngày. Khó gì đâu mà phải khóc, không có anh thì sẽ có người khác. Tình nào mà tình chỉ chan dở, vui rồi cũng đến lúc phải tệ nhà. Em nghĩ nhiều làm gì cho mệt đâu, cứ mặc định anh là thằng tệ bạc. Thừa biết hạnh phúc của em là kim cương nhưng lại không thể trở thành người chết. Rất tốt thế nhưng ta đừng gặp vui hơn. Em rất tiếc thế nhưng ta làm người cô đơn. Sẽ chẳng phải thốt lên hài hước như lúc này rằng mẹ anh bắt chia tay. Anh cũng rất tốt thế nhưng mình chẳng hợp nhau đâu. Em có chút tiếc nuối khi mình chẳng phải cô dâu. Em sẽ ghé đám cưới anh và nói lời này chúc anh hạnh phúc chỉ một ngày. Khó gì đâu mà phải khóc, không có anh thì sẽ có người khác. Tình nào mà tình chỉ chan dở, vui rồi cũng đến lúc phải tệ nhà. Em nghĩ nhiều làm gì cho mệt đâu, cứ mặc định anh là thằng tệ bạc. Thừa biết hạnh phúc của em là kim cương nhưng lại không thể trở thành người chết. Rất tốt thế nhưng ta đừng gặp vui hơn. Em rất tiếc thế nhưng ta làm người cô đơn. Sẽ chẳng phải thốt lên hài hước như lúc này rằng mẹ anh bắt chia tay. Anh cũng rất tốt thế nhưng mình chẳng hợp nhau đâu. Em có chút tiếc nuối khi mình chẳng phải cô dâu. Em sẽ ghé đám cưới anh và nói lời này chúc anh hạnh phúc chỉ một ngày. Đâu mà phải khóc, không có anh thì sẽ có người khác. Tình nào mà tình chỉ chan dở, vui rồi cũng đến lúc phải tệ nhà. Em nghĩ nhiều làm gì cho mệt đâu, cứ mặc định anh là thằng tệ bạc. Thừa biết hạnh phúc của em là kim cương nhưng lại không thể trở thành người chết. Rất tốt thế nhưng ta đừng gặp vui hơn. Em rất tiếc thế nhưng ta làm người cô đơn. Sẽ chẳng phải gì cho mệt đâu, cứ mặc định anh là thằng tệ bạc. Thừa biết hạnh phúc của em là kim cương nhưng lại không thể trở thành người chết. Rất tốt thế nhưng ta đừng gặp vui hơn. Em rất tiếc thế nhưng ta làm người cô đơn. Sẽ chẳng phải thốt lên hài hước như lúc này rằng mẹ anh bắt chia tay. Anh cũng rất tốt thế nhưng mình chẳng hợp nhau đâu. Em có chút tiếc nuối khi mình chẳng cho mệt đâu, cứ mặc định anh là thằng tệ bạc. Thừa biết hạnh